Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với Simpson Sài Gòn Channel ha. Hôm nay rảnh rỗi lướt Facebook Simpson Việt Nam thì thấy một ông anh đăng bài vừa dọn xong một siêu phẩm S50B đúng đời 1976. Thấy tuyệt vời quá cho nên mình xin tí viết về up kênh làm tư liệu. Quả thật dòng S50 ngày càng hiếm và đa số được các anh em đam mê Simpson ở miền ngoài sưu tầm và phục dựng lại các bạn à, vì phụ tùng còn rất ít. Các bạn thấy đó, điểm khác biệt đầu tiên so với dòng S50 là thùng xăng lớn mà các anh em hay gọi vui với nhau là thùng xăng mớp đó. Cặp cùm công tắc cũng khác biệt, đồng hồ nhỏ đã hiếm rồi mà ông anh còn chơi lắp một lần cả cặp luôn mới ghê chứ. Số máy là cũng nằm ở vị trí khác so với lại S51 luôn ha. Xe vẫn còn sử dụng điện 6V với vít lửa và bình xăng con BVF 16N18 dành riêng cho dòng S50. Ở đây thì có cái cần số là hơi bị lai, tại vì cần số của S50 thì là nó sẽ mỏng hơn nha các bạn. Rồi, chiếc tem nhôm huyền thoại. Đây, ghi đời xe. Đó, tên với lại cái số ký, số khung nè. Đó, đời 1976, rất là lâu rồi ha các bạn. Xe S50 đúng kiểu yên chân láng của dòng S50 luôn. Thì động cơ cũng khác với lại S51 với vẻ bề ngoài như đôi mang cá, xi lanh, nắp quy lát và bộ 3 số bên trong. Bây giờ chúng mình sẽ cùng nghe qua tiếng máy nha các bạn. Úi cha, máy chắc thịt luôn các bạn ơi. Kéo nghe đã đi chứ. Luôn có những siêu phẩm quanh ta. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.